xin mọi người khi nào rồi. Lâu nó mới tốt được đến đây. Ơi, ơi bà đây. Có con cái. Thế bà cởi lên. Nào, cởi. Nào. Rồi. Kéo ghê.
Đâu vừa ngon chưa? Chú đâu về đi hoạt à? Vâng, hoạt cái kia cảnh rất đẹp. Ô tô không phải là công chứng nhất gì. Không. Nếu mà ai đấy chiếc ô tô để làm hạng hả? siêu thăng trần xong rồi tất cả giảm giá 39.000 đi cái gì 39.000 rồi 39.000 một thứ các nhà mình làm muốn nhập cái gì thì nhập, không phải hỏi giá, không phải hỏi tiền gì cái gì 39.000 đó thanh lý cửa hàng đổ đấy. Tất cả các sản phẩm là 39.000 một thứ mà bà con bác nhà mình làm muốn nhập cái gì thì chương trình giảm giá thì bà con có bác nhà mình trong buổi chào ngày hôm nay tất cả các sản phẩm là 39.000 một thứ 39.000 một thứ mà bà con bác nhà mình làm muốn nhập cái gì thì nhập, không phải hỏi giá, không hỏi tiền. Là bà con của bác nhà mình là muốn nhặt cái gì thì nhặt, không phải hỏi giá, không phải hỏi tiền gì cái gì 39.000 anh em thanh lý cửa hàng đổ đống giảm giá là 39.000 là bà con của bác nhà mình là muốn nhặt cái gì thì nhặt, không hỏi giá, không phải hỏi tiền rồi tất cả giảm giá 39.000 đi cái gì 39.000 chậm nhung chậm lốc lời nhung lời lết dao thớt chảy cuối mong siêu sông màu thao trọng
chào ngày hôm nay tất cả các sản phẩm là có 39.000 một thứ, tất cả các sản phẩm có 39.000 một thứ, 39.000 một thứ mà bà con thấy nhà mình là muốn nhận cái gì thì nhận, không có hỏi giá, không có hỏi tiền. Một thứ là bà con cô bác nhà mình là muốn nhặt cái gì thì nhặt, mà muốn bốc cái gì thì bốc, không phải hỏi giá, không phải hỏi tiền. Lồi đun nước ra, lồi đun nước từ ra thớt, không cái gì bốc, không phải hỏi giá, không phải hỏi tiền. Lồi đun nước ra, lồi đun nước từ ra thớt, chạy với những siêu xong rồi thao trọng những cái nghĩ để bằng thành ra 39.000. Lồi đun nước ra, 39.000 một thứ, 39.000 một thứ là bà con cô bác nhà mình là muốn nhặt cái gì thì nhặt, không phải hỏi giá, không phải hỏi tiền. Gì cái gì 39.000. Đấy, em Thanh Nghĩ cửa hàng đổ đống giảm giá bà con cô bác nhà mình, tất cả đồng giá 39.000, mâm siêu thau chậu xong rồi tất cả giảm giá.